Video này là dành cho những bạn có ý định muốn qua Canada để du học, làm việc hoặc là sinh sống, để định cư. Thì các bạn biết là đời sống bên đây như thế nào. Mình muốn kể về những điều mà mình cảm thấy hơi lạ và ngạc nhiên so với lúc mà mình mới rời khỏi Việt Nam cách đây 15 năm. Các bạn xem coi thấy như thế nào ha. Mình qua Canada là sau khi mình học năm lớp 10. Thành phố mà mình đến lúc đó là tên gọi là Montague. Nó chỉ có 3.000 dân thôi. 3.000 dân là còn ít hơn trường Lê Hồng Phong mà mình học lúc đấy. Thì bạn cảm thấy là nó thưa thớt như thế nào rồi. Vậy nên nhà cửa ở bên bang mà Prince Edward Island lúc đó mà mình ở khu là thành phố nhỏ nữa, nhà cửa là gọi là nó cách nhau cả mấy cây số. Lúc mà mình mới muốn đi từ cái nhà này qua nhà khác thì đi bộ là coi như là chắc đi cả tiếng nó mới tới. Ở bên đây thì nhà cửa đó thì nó gọi là nó chỉ có 1 đến 2 tầng thôi, thấp thôi. Bạn cũng biết rồi, ở bên Việt Nam là nhà là nhiều khi là cao ngất ngưỡng 4-5 tầng đi phát mỏi. Nhưng mà ở bên đây người ta có tầng hầm nữa. Tại vì tầng hầm là để chứa những hệ thống máy sưởi với lại cho máy lạnh. Ở bên này, ở bên Việt Nam thì mỗi phòng là đều có một cái máy lạnh, đúng không các bạn? Nhưng mà ở bên này thì người ta sưởi ấm căn nhà, hoặc là người ta cho cái máy lạnh cho cả tòa nhà, là một hệ thống chung gọi là hệ thống central. Vậy nên nó điều khiển mà nhiệt độ là điều khiển nhiệt độ cho toàn cả nhà. Ở bên này người ta rất thích ăn đồ mà không có mỡ hoặc là không có da, gọi là người ta gọi như vậy thì ăn uống nó mới gọi là healthy hơn. Còn mình thì mình thích mỡ, mình thích da. Lúc mà mình mới qua bên này host family của mình thì nấu ăn cho mà lúc mà mình nó xin đừng có bỏ cái phần da gà hoặc là mỡ của thịt heo đi. Người ta nhìn mình rất là ngạc nhiên, trời ơi ăn cái này ghê như thế mà tại sao đứa bé này nó thích ăn. Nhưng mà cũng nhờ vậy mà không có ai cạnh tranh với mình hết. Bên đây ăn nó cũng nhạt hơn bên Việt Nam. Mình cũng sống với lại người bên đây thì bây giờ mình cũng thấy hơi quen, ăn thì cũng mới nhạt hơn. Nhưng mà lúc mà ba mẹ mình qua đây nè, mẹ mình nấu ăn cực ngon, vậy nên nó có thêm gia vị thì vẫn cảm thấy là đời nó vui hơn hẳn. Lúc mà bạn đi ra ngoài nè, bạn mua đồ, bạn thấy giá của nó 100.000 đi. Ở bên Việt Nam mình thì giá 100.000 nhiều khi còn trả giá để còn xuống được là khoảng 85.000 hoặc là 70.000. Nhưng mà ở đây không trả giá nhé, trả giá là rất kỳ. Mà cộng thêm bạn phải trả nhiều hơn 100.000, tại vì ở bên đây có thuế. Thuế ở đây không có bỏ vô trong cái giá cả mà nó đưa ra, mà thuế là thêm vô. Ở bang Ontario mình đang sống, thuế của nó là 13%. Có nghĩa là nếu mà giá nó kia 100.000 thì bạn phải trả tổng cộng là 113.000. Vậy nên lúc mà bạn chi tiêu budget thì là bạn phải tính luôn mấy cái phần thuế này. Lúc mà mình mới qua bên đây, lần đầu tiên mình thấy tuyết, mình thấy rất là vui, gọi là rất thấy thú vị và thấy tuyết đẹp ơi là đẹp. Nhưng mà sau 1 lần, 2 lần, 3 lần, 10 lần, 40 lần thấy tuyết thì bạn cảm thấy chán thôi. Tại vì trời nó lạnh. Nhưng mà thiệt ra đấy, trời nó lạnh tuyết rơi không lạnh bằng lúc mà không có tuyết nha. Lúc mà tuyết rơi thì thường thường là chắc nó khoảng 0 độ thôi. Còn không có tuyết thì nhiều khi là bạn âm 10 độ, âm 20 độ. Nhiều khi gió nó ra có khi là tới âm 30 độ. Cực kỳ lạnh. Nhiều khi tuyết nó cao tới 1-2 mét. May là giờ mình có chồng rồi, vậy nên chồng mình lo việc là phải giống như là phải shuffle mấy cái tuyết này để dọn tuyết ra, để mà ví dụ như là để mà mình còn chạy xe ra vô nhà được, chứ còn nếu không thì là kẹt luôn ở nhà. Lúc mà mình mới qua đây nhá, thời tiết mà nó khoảng 20 độ thôi là mình cảm thấy lạnh rồi. Vậy nên lúc mà nó xuống 0 độ, xuống âm 20 độ, mình mặc là gọi là 4-5 cái áo ngoài, rồi 2-3 cái quần. Người Canada đấy, lúc mà 10 độ là người ta cảm thấy là giống như là trời mát mẻ, 20 độ là cảm thấy là nó nắng nóng rồi. Nhiều khi là bạn ra ngoài đường thì bạn có thể so sánh được là người nào là dân bản xứ, còn người nào là dân du học sinh. Một cái tip cho các bạn là muốn mua áo thì mua áo lạnh. Điều quan trọng là áo nó phải có lông ngỗng, hoặc là để nó giữ ấm.
mà các bạn nên bỏ tiền ra để mua một cái áo lạnh cực ấm hơn là mua nhiều lớp khác nhau. Mình nói là cách đây là 6 năm mình mua một cái áo của cái hãng gọi là Outdoor Survival Canada, là sống sót ở ngoài trời của Canada, tên này hơi bị chính xác. Là cái áo đó có thể tốt cho đến âm 30 độ. Lần mà mình bắt đầu mình mặc được cái đó, mình mới cảm thấy là trời ơi, 9 năm qua ở bên Canada mình làm cái gì mà mình không có cái áo như thế này. Một khi có áo đó rồi thì mình chỉ cần phải mặc 1 hoặc 2 lớp mỏng thôi, như vậy là ok hết. 4 câu cửa miệng của dân Canada mà theo mình thấy đó là câu please nè, thank you nè, sorry and excuse me. Rất là lịch sự nhé. Làm cái gì mà kêu người ta làm cái gì cũng nói là please, làm ơn, làm cái này đi. Cũng như có đụng trúng ai hoặc là có làm cái gì đó mà cũng nói là ô xin lỗi như vậy. Còn lúc mà viết email nhé, thì lúc mà bây giờ mình viết email ở trong công ty đấy, thì lúc nào mà khúc cuối là mình cũng phải toàn đến đó là cảm ơn, thanks. Bên Việt Nam mình cũng không biết là nếu mà các bạn làm ở công ty thì các bạn hay ghi cái signature ở phía cuối thư là như thế nào. Có gì các bạn nói cho mình nghe ha. Ở đây có rất nhiều chuyện cười về việc người Canada lịch sự như thế nào. Đó với mình nè, lúc mà mình làm tình nguyện viên cho Society Actuaries là mình viết mấy cái câu hỏi cho mấy cái actuary exams của nó, thì người ta nói là có thể phân biệt được dân Canada và dân Mỹ là xem cái cách viết. Giống như là bên đây thì nếu mà mình viết câu hỏi thì mình sẽ là please explain hoặc là please solve the problem, đúng không? Còn bên Mỹ thì nó chỉ nói là solve the problem, explain bla bla bla. Ở bên đây người dân Canada rất là thân thiện và cởi mở, mà biểu hiện trên mặt đấy thì gọi là có rất nhiều expressions nhé. Còn bên dân châu Á mình thì thường là không có thể hiện được tình cảm trên mặt nhiều. Vậy nên lúc đầu mình mới qua đây mình cũng không cảm thấy quen lắm. Tại vì nhiều khi gặp người mới quen mà người ta giống như là chào hỏi dồn dã, giống như là đã quen bạn rất là lâu mà còn khen tùm lum tà la, cái gì cũng khen được nha. Ô nhìn dễ thương quá, rồi sao bạn xinh quá, hoặc là bạn mặc cái áo này đẹp quá. Còn mình nó luôn nghĩ trong đầu là mình mới quen mà sao người ta thân thiện quá vậy, mình cũng cảm thấy ngượng. Nhưng mà bây giờ thì mình biết rồi, cái đó là chỉ cho vui thôi mà, người ta vui mình cũng vui. Thì nhiều khi lúc nào mà người ta khen mình thì mình cũng sẽ khen lại, ai thấy thì cũng sẽ cảm thấy vui, đúng không các bạn? Lúc mà mình ở Việt Nam mình nhớ là mình học nhiều khi là mình biết là thầy cô rất là tốt, nhưng mà nhiều khi cảm thấy rất sợ. Không biết là các bạn còn cảm giác các bạn học sinh ở bên Việt Nam có cảm thấy như vậy không? Mà nhiều khi thầy cô cũng la, đúng không? La mắng, rồi có khi đánh tay nữa. Nhưng mà thầy cô bên đây cực kỳ thân thiện. Thì là mình nhớ là có nhiều khi buổi trưa mình là đi vô cái lớp của mấy cái thầy cô, ngồi chơi hang out với thầy cô, có khi còn được cho ăn cơm miễn phí nữa. Mà mấy thầy cô là hay cho đồ, rất là vui và thân thiện. Đối với mình toán và lý cấp 3 ở bên đây hơi bị dễ, nhưng mà vô đại học rất khó. Đặc biệt là trường của mình là trường University of Waterloo, trường có trình độ toán rất cao ở bên này, có thể là cao nhất ở bên Canada. Vậy nên mình cảm thấy gọi là rất khâm phục những mà dân bản xứ ở bên này. Tại vì lúc mà nó học ở cấp 3 đi, học cấp 1, 2 ở bên đây toán cực kỳ dễ. Vậy mà làm sao mà có thể mà vô được đại học mà có thể hiểu được là có thể học theo kịp. Đối với mình mà còn cảm thấy khó mà. Vậy nên bên đây người ta nói là cái cuộc chiến nó chỉ bắt đầu từ lúc mà bạn vô đại học thôi. Để vô được đại học không khó, nhưng một khi mà để từ đại học có thể là đậu tốt nghiệp và ra trường kiếm được việc tốt hay không, thì đó mới gọi là trận chiến chính thức. Còn đối với Việt Nam thì mình cảm thấy là cái cuộc chiến là để vô được đại học tốt. Vậy nên học là phải học giỏi từ cấp 1, cấp 2, cấp 3. Một khi vô được đại học rồi thì mình nghe nói là cũng là khá dễ để được tốt nghiệp. Ở bên Việt Nam đấy, hồi xưa đấy là mình thì là được ba mẹ chở đi bằng xe gắn máy, hoặc là mình đi xe gắn máy, hoặc là mình đi xe buýt. Còn ở bên đây nhé thì là đi xe hơi, hoặc là nếu mà có thể thì sẽ đi bộ. Nói chung từ khoảng cách là từ 800m đến 1 cây số thì người ta đi bộ hết. Như vậy
lúc đầu thì mình cũng không có quen, nhưng mà bây giờ thì mình cũng cảm thấy quen rồi. Vậy nên có một lần mình về Việt Nam, nhà cũng lúc mà ba mẹ mình đi về từ nhà cho đến ra cái chỗ hắt ủi để lấy quần áo á, cách có 100 mét thôi mà mẹ mình lấy xe gắn máy chạy ra. Cảm thấy là trời ơi hơi bị sốc. Mình hy vọng là cho các bạn muốn qua đây du học, làm việc hoặc là định cư, các bạn thấy video này có nhiều điều thú vị, các bạn để trong phần bình luận những cái điều nào mà các bạn vẫn thấy thú vị, hoặc là những điều nào mà các bạn cảm thấy là hiện giờ ở bên Việt Nam khác rồi. Gặp lại các bạn vào video tuần sau ha.